Lâm Canh Tân bị nghi thường xuyên tỏ tình với Triệu Lệ Dĩnh. Triệu Lệ Dĩnh Studio cũng chia sẻ một video trên mạng xã hội như mọi khi với chú thích. Ngày 17 tháng 6 là thứ Hai, lúc 10 giờ 16 sáng ngày hôm đó, Triệu Lệ Dĩnh Studio cũng chia sẻ một video trên mạng xã hội như mọi khi với chú thích. Đêm hè và gió chiều, đèn neon và những vì sao. Giao hàng vào thứ Hai, một mẩu tin về sự bận rộn của Boss Jay cũng nhận được sự quan tâm rộng rãi của cư dân mạng. Triệu Lệ Dĩnh trong ảnh cũng mặc một chiếc váy trắng tôn lên vóc dáng thon thả hoàn hảo của cô. Chiếc váy không tay còn khoe bờ vai vuông quyến rũ và làn da trắng ngần của cô. Bên cạnh cô là thành phố nhộn nhịp với ánh đèn neon nhấp nháy, nhưng lúc này cô đã trở thành một khung cảnh tuyệt đẹp, đẹp đến mức khiến người ta không nỡ rời mắt. Cô cũng trang điểm rất thanh tú trên khuôn mặt, dù đã 36 tuổi và là mẹ một con nhưng gương mặt vẫn tràn đầy collagen, vẻ ngoài bầu bĩnh khiến cô càng trông nữ tính hơn. Triệu Lệ Dĩnh trên mặt cũng có chút mỉm cười, nhưng ánh mắt lại u sầu, tựa hồ ẩn chứa vô tận lo lắng. Triệu Lệ Dĩnh cũng cầm kịch bản trên tay, đang cẩn thận nghiên cứu bên bờ sông, trong khi làn gió thổi qua mái tóc mềm mượt của cô, khiến nó càng thêm dịu dàng và nhanh nhẹn. Và khi đưa tay hất mái tóc dài của mình, cô cũng thể hiện một phong cách khác, đặc biệt quyến rũ. Gần đây, Triệu Lệ Dĩnh cũng vướng vào scandal tình cảm với Lâm Canh Tân. Dù trước đó cô đã bác bỏ tin đồn và làm rõ tin đồn, cho rằng cả hai chỉ là bạn tốt, nhưng trước đó cô cũng đã dùng cách chia tay để bác bỏ tin đồn về mối quan hệ của cô với chồng cũ Phân Sao Phân. Nhiều cư dân mạng không chấp nhận. Ngoài ra, khi Triệu Lệ Dĩnh gửi lời chúc phúc trong lễ hội thuyền rồng, bàn tay cầm rông chư được phát hiện là của Lâm Canh Tân vì ngón út của hai bàn tay hoàn toàn khác nhau. Lâm Canh Tân cũng cố tình bỏ chữ P khi đăng ảnh đẹp trai. Ngón út của tôi, điều này cũng mang lại cho người ta cảm giác ở đây không có 300 lạng bạc. Lâm Canh Tân cũng được cho là đã nhiều lần thổ lộ tình cảm của mình với Triệu Lệ Dĩnh và đặc biệt đeo chiếc đồng hồ có tên The Best Daddy làm quà tặng ngày của cha do một thương hiệu thời trang tung ra nhân ngày của cha. Anh ấy cũng cố tình cập nhật những cập nhật của mình, và từ những cập nhật gần đây, anh ấy thường xuyên chia sẻ những hình ảnh liên quan đến thỏ. Chỉ 2 ngày trước lễ hội thuyền rồng, Lâm Canh Tân cũng chia sẻ một bộ ảnh đẹp trai trên nền tảng xã hội cá nhân của mình và gửi lời chúc mừng ngày lễ. Khi đó, anh ấy cũng đang đạp xe điện nhỏ trên con đường rộng rãi, đội mũ bảo hiểm và đeo kính râm. Cả người anh ấy toát lên vẻ trẻ trung và đầy sức sống, đôi chân dài càng thêm ấn tượng. Lâm Canh Tân cũng đăng một bức ảnh ché chin được chụp bên lề đường với nội dung bạn và tôi cuối cùng cũng sẽ lên bờ. Cố lên, hoa sẽ nở dọc đường, và tương lai của bạn cũng vậy. Khi đó, nhiều cư dân mạng không hiểu tại sao, nhưng bây giờ họ chợt nhận ra rằng hóa ra đó là một lời chúc đặc biệt đẹp đẽ. Cùng ngày, Triệu Lệ Dĩnh cũng đăng một bức ảnh xinh đẹp lên mạng xã hội cá nhân kèm dòng chú thích bánh bao cao cấp. Studio của anh cũng retweet và nhấn mạnh nâng cao 2 chiếc bánh bao gạo rông cao để gửi lời chúc nhân đôi. Studio và ông chủ chúc mọi người một Tết đoan ngọ mạnh khỏe. Điều bắt mắt nhất trong bức ảnh này là lòng bàn tay to có chủ ý của cô ấy, khiến cô ấy trông càng tinh nghịch và dễ thương hơn. Nhưng khi phóng to bức ảnh, chúng ta cũng phát hiện ra hai bàn tay dường như không thuộc về cùng một người, khoảng cách giữa các ngón út đặc biệt lớn. Ngoài ra, trong bức ảnh selfie ngày hôm đó của Lâm Canh Tân, anh ấy còn cố tình rút ngón tay út của mình ra. Điều này còn khiến người ta có cảm giác nơi này không có bạc, khiến cư dân mạng bàn tán sôi nổi. Dù nhìn từ chi tiết có thể thấy Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân cũng bị nghi ngờ đi theo cả hai hướng, nhưng cả hai đều chưa thừa nhận rõ ràng điều này. Ngày nay, tất cả họ đều đang tập trung vào sự nghiệp của mình và hướng tới tương lai. Mặc dù họ sẽ tiếp tục mang đến cho chúng ta những tác phẩm tuyệt vời, nhưng họ cũng sẽ có thể mang đến nhiều tin vui hơn trong thời gian sớm nhất. Tôi tin rằng họ cũng sẽ giành được sự yêu thích rộng rãi của mọi người. Phước lành vào lúc đó,
Tin đồn tình cảm của Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh, đúng hay sai? Tin đồn về mối quan hệ giữa Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh đã làm dấy lên những cuộc thảo luận sôi nổi trên Internet. Một số người hâm mộ phát hiện ra rằng bản quảng cáo do Lâm Canh Tân Studio phát hành vào ngày 20 tháng 5 được hiểu là một bài thơ châm biếm, theo đuổi, đến vào ngày thứ Tư. Cùng ngày, Triệu Lệ Dĩnh Studio cũng cập nhật tài liệu quảng cáo của Trao Nằm thổi tóc và tạo kiểu tóc. Thật trùng hợp, Lâm Canh Tân đến Trùng Khánh nơi Triệu Lệ Dĩnh đang quay phim vào lúc 4 giờ chiều và đeo ốp điện thoại di động cùng Phân Sinh. Chuỗi sự việc này khiến người hâm mộ suy đoán liệu Lâm Canh Tân có thực sự theo đuổi Triệu Lệ Dĩnh hay không và cả hai có hẹn hò ở Trùng Khánh hay không. Tuy nhiên, theo người trong cuộc, cả hai không ở bên nhau và khả năng họ ở bên nhau gần như bằng không. Triệu Lệ Dĩnh thực sự không có ấn tượng tốt với những người có quá khứ tình yêu phong phú, trải qua một lần là đủ. Trên thực tế, cả hai đều đến Trùng Khánh vì công việc và yêu Phân Sinh đang làm tốt việc phát sóng. Cả nền tảng và các nhà đầu tư đều rất hài lòng với điều đó nên họ dự định tổ chức một bữa tiệc ăn mừng và cắt một làn sóng tỏi Tây. Cũng coi như đủ mì rồi. Nhưng vì gần đây Triệu Lệ Dĩnh đang quay phim nên không có thời gian rảnh nên bám sát lịch trình của nữ chính. Không chỉ Lâm Canh Tân đến Trùng Khánh, mà Đặng Ke, giám đốc Phân Sinh, cũng đến Trùng Khánh. Cái gọi là acrostic copywriting là một từ cố định được cung cấp bởi thương hiệu. Dù cả hai không ở cùng nhau nhưng nếu người hâm mộ CP thực sự hiểu được thì mục tiêu của Lâm Canh Tân sẽ đạt được. Chuyện tình lãng mạn của anh bị các tay săn ảnh vạch trần. Điều này ảnh hưởng đến hoạt động tiếp thị của anh và giờ đây độ nổi tiếng của anh đã giảm sút nghiêm trọng. Thông qua tin đồn lãng mạn này, Lâm Canh Tân đã thành công thu hút sự chú ý của người hâm mộ và tăng độ nổi tiếng của mình. Nói chung, tin đồn tình cảm giữa Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh chỉ là suy đoán và diễn giải của người hâm mộ, không có bằng chứng xác thực nào chứng minh. Cả hai người họ đều đang ở Trùng Khánh để làm việc, và Đặng Ke, giám đốc Phân Sinh, cũng ở Trùng Khánh. Cái gọi là acrostic copywriting là một từ cố định được cung cấp bởi thương hiệu. Dù tin đồn tình cảm khiến người hâm mộ phấn khích nhưng chúng ta nên xử lý những tin đồn này một cách hợp lý và không nên tin tưởng một cách mù quáng. Suy cho cùng, trong làng giải trí, những tin đồn tình cảm luôn xuất hiện không ngừng. Chúng ta phải học cách phân biệt đúng sai và giữ lý trí. Lâm Canh Tân đáp lại fan CP một cách trìu mến, làm rõ mối quan hệ và cảm ơn sự ủng hộ của họ. Mới đây, Lâm Canh Tân đã trả lời một tin nhắn dài gần 500 từ của người hâm mộ CP đầy nhiệt huyết trên mạng xã hội. Điều này đã thu hút sự chú ý rộng rãi và thảo luận sôi nổi của cư dân mạng. Nhờ bộ phim truyền hình cổ trang nổi tiếng, Du lịch cùng Phân, Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân đã hợp tác ăn ý trong bộ phim khiến vô số khán giả phải lòng cặp sau màn ảnh này. Ngoài phim, cả hai còn nhiều lần tương tác khiến fan hâm mộ thêm kỳ vọng vào mối quan hệ CP của họ. Tuy nhiên, sau khi cuộc sống cá nhân của Lâm Canh Tân bị vạch trần, mối quan hệ trở nên phức tạp và khó hiểu. Lâm Canh Tân đáp lại sự nhiệt tình và suy đoán của người hâm mộ bằng một bài báo dài. Đầu tiên, anh bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc đến những người hâm mộ CP vì họ đã không ngừng ủng hộ và quan tâm đến tác phẩm. Anh ấy hiểu rằng sự kỳ vọng và yêu mến của mỗi người hâm mộ chính là sự động viên và ghi nhận lớn nhất của anh ấy. Lâm Canh Tân thẳng thắn tuyên bố trong câu trả lời của mình rằng anh và Triệu Lệ Dĩnh chỉ là đối tác thuần túy chứ không phải người yêu. Anh tôn trọng sở thích của mỗi người hâm mộ, đồng thời mong mọi người có thể nhìn nhận mối quan hệ của họ một cách hợp lý và không diễn giải hay suy đoán quá mức. Anh nhấn mạnh với tư cách là diễn viên, ưu tiên hàng đầu của họ là hoàn thành tác phẩm và mang đến cho khán giả trải nghiệm xem rạp tốt hơn. Lâm Canh Tân cũng làm rõ một số tin đồn thất thiệt, mong mọi người có thể nhìn nhận một cách hợp lý và không tin vào tin đồn. Là người của công chúng, anh hiểu rằng lời nói và hành động của mình sẽ được chú ý nên sẽ xử lý lời nói và việc làm của mình cẩn thận hơn để tránh những hiểu lầm. Cuối cùng,
Lâm Canh Tân một lần nữa bày tỏ lòng biết ơn đến người hâm mộ và hy vọng rằng họ sẽ tiếp tục chú ý đến các tác phẩm của anh và cùng anh chứng kiến những màn trình diễn tuyệt vời. Hơn nữa, phản ứng này không chỉ thể hiện sự tôn trọng và biết ơn của Lâm Canh Tân đối với người hâm mộ mà còn thể hiện sự chuyên nghiệp và trách nhiệm của anh với tư cách là một diễn viên.